Súng đạn lan tràn, bom đạn rền vang, tất cả tiếp tục cầy xới vùi các mảnh đất bình yên ngày nào của Ukraine vào tro tàn. Vừa qua tên lửa tử thần Nga thắp sáng Mykolaiv, thương vong nặng nề. Nga điên cuồng tấn công Bakhmut hơn 300 lần, tuyệt đường Ukraine dựng công sự. Chưa dừng lại đó, Pelikai nói Moscow nhấn chìm tuyến tiếp vận cuối cùng của Ukraine Bakhmut vào hỏa lực. Nga tố phương Tây biến Ukraine thành bãi rác phóng xạ. Đáng chú ý, chuyên gia chỉ ra tiêm kích tiên tiến F-16 của Mỹ khó trụ lâu ở chiến địa Ukraine. Tại sao lại như vậy? Pelikai báo động khi khoảng 100 lính đánh thuê nước ngoài xuất hiện gần biên giới. Đại sứ Nga nói phương Tây làm mọi cách để chiến tranh nổ ra ở châu Âu. Bộ trưởng Hungary kêu gọi các nước đồng minh thận trọng về việc mở rộng NATO. Một số tin tức đáng chú ý khác, Trung Quốc điều 12 máy bay quân sự, 4 tàu hải quân quanh đảo Đài Loan. CNN đưa tin Đài Loan sắp đón phái đoàn 25 công ty cung cấp vũ khí từ Mỹ. Mỹ, Hàn lên kế hoạch mới về hạt nhân để ứng phó với Triều Tiên. Hội đồng Bảo an bỏ phiếu lên án Taliban đàn áp phụ nữ Afghanistan. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, đầu ngày 27 tháng 4, tên lửa Nga được phóng từ Biển Đen đã thắp sáng vùng trời khu vực Mykolaiv ở miền đông Ukraine, nhắm mục tiêu vào các hạ tầng dân sự. Reuters dẫn lời giới chức của Ukraine cho biết. Theo số liệu cập nhật vào ngày 27 tháng 4 do lãnh đạo chính quyền quân sự Mykolaiv, ông Vitaly Kim chia sẻ trên Telegram, vụ tấn công của Nga đã khiến một người thiệt mạng và ít nhất 23 người bị thương. Bộ Chỉ huy tác chiến phía Nam của quân đội Ukraine đã cập nhật tình hình trên Facebook với nội dung: khuya ngày 26 tháng 4 và đầu ngày 27 tháng 4, Nga đã tấn công Mykolaiv bằng tên lửa Kalib từ Biển Đen. 4 tên lửa đã được phóng đi, chúng khai thác đặc điểm địa hình và thay đổi quỹ đạo, khiến Ukraine khó phát hiện. Đây là loại vũ khí chính xác cao, hoạt động dựa trên tọa độ. Đây là hành vi tấn công cực đoan, nhắm vào dân thường. Ông Kim nói thêm, sau vụ tấn công, nhiều nhà dân đã bị phá hủy nghiêm trọng. Một tòa nhà cao tầng và công trình lịch sử cũng bị hủy hoại. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã xác nhận cuộc tấn công trên kênh Telegram, gọi đó là hành động chống lại nhân loại. Nhà lãnh đạo nhấn mạnh, chúng tôi sẽ tìm ra tất cả thủ phạm và buộc họ phải chịu trách nhiệm. Ông cũng cảnh báo các nhóm cực đoan sẽ không thể thoát tội. Trong khi đó, vũng lầy máu Bakhmut tiếp tục chìm trong khói lửa. The Guardian hôm 27 tháng 4 đưa tin, lực lượng Nga đã liên hoàn tấn công thành phố để mở đường giành lấy Donbass, vùng công nghiệp phía đông của Ukraine. Trong khi đó, lãnh đạo tập đoàn lính đánh thuê Wagner nói rằng Kiev đang đổ thêm quân vào mặt trận khốc liệt này trước thềm một cuộc phản công tất yếu. Tổng tư lệnh lực lượng vũ trang Ukraine trong một thông báo trên Facebook cho biết các cuộc giao tranh tàn khốc đã bao trùm Bakhmut và các khu vực lân cận. Lực lượng Nga không thể tiến đến 2 khu dân cư ở phía Tây Bắc, ít nhất 12 khu vực đang chìm trong hỏa lực. Ở diễn biến khác, ông Serhiy Cherivati, phát ngôn viên nhóm quân phía đông của Ukraine, đã nói với kênh truyền hình nhà nước vào hôm 26 tháng 4 rằng trong 24 giờ qua, quân đội Nga đã tấn công 324 lần bằng pháo và nhiều hệ thống phóng tên lửa. Ông Cherivati gay gắt cho biết, Nga đang phá hủy các công trình ở Bakhmut để ngăn lính Ukraine dùng các tòa nhà làm công sự. Trước đó, vị phát ngôn viên báo cáo Moscow tấn công dữ dội vào các khu vực ở tiền tuyến phía Bắc, gần thành phố Kupiansk thuộc đông bắc của Ukraine. Nỗ lực bóp nghẹt Bakhmut của Nga đã được lãnh đạo Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng Denis Pushilin xác thực vào hôm 27 tháng 4. Trong đó, đội quân xứ Bạch Dương đặt tuyến đường tiếp tế cuối cùng của Ukraine ở Bakhmut dưới hỏa lực dữ dội. Phát biểu trên chương trình truyền hình trực tiếp của kênh Rossiya 24 của Nga, ông Pushilin nói, đoạn đường ở khu vực Khromovo, tuyến hậu cần cuối cùng của Nga, đang chìm trong hỏa lực. Tuy nhiên, Ukraine vẫn có khả năng di chuyển, ngay cả khi bị pháo kích. Kiev đã mất một phần tuyến đường mà họ cố kiểm soát. Lãnh đạo Pelikai thân Nga cũng nói thêm, một vài đơn vị quân đội Ukraine đang cố gắng di chuyển ở phía ngoài các con đường băng qua cánh đồng. Theo ông Pushilin, lực lượng Nga tiếp tục đánh bật đội quân của Ukraine ở Bakhmut. Tuy nhiên, Kiev vẫn cố bám lấy các vị trí trong khu vực, chủ yếu là tại các tòa nhà cao tầng trong phạm vi 1 đến 1,5 km ở phía tây thành phố. Báo cáo mới nhất của Viện Nghiên cứu Chiến tranh có trụ sở tại Mỹ hôm 26 tháng 4 cho biết những bình luận gần đây của giới chức Nga, trong đó có phát ngôn của lãnh đạo nhóm lính đánh thuê Wagner, Yevgeny Prigozhin, đã hé lộ nỗi lo lắng thường trực của họ về cuộc phản công tiềm tàng của Ukraine cụ thể ra sao. Xin mời quý vị tiếp tục tìm hiểu.
Kiev Independent dẫn báo cáo của Viện Nghiên cứu Chiến tranh gọi tắt là ISW chỉ ra một blogger quân sự nổi tiếng của Nga đã nêu khả năng Ukraine phản công để phá vỡ ngày kỷ niệm quan trọng của Moscow vào hôm 9 tháng 5 tới. Trong khi đó, ông Prigozhin đã bình luận rằng khi điều kiện thời tiết cải thiện, lực lượng vũ trang Ukraine sẽ thuận lợi thúc đẩy kế hoạch phản công. Viện nghiên cứu cho rằng những phát ngôn rời rạc của giới chức và những nhân vật có tầm ảnh hưởng của Nga xoay quanh cuộc phản công của Ukraine đã cho thấy là Moscow thiếu chiến lược thống nhất để giải quyết nguy cơ Kiev phản đòn. Báo cáo cũng đề cập đến khẳng định của Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Ukraine Hanna Maliar về việc Nga nỗ lực giảm dân số ở các khu vực mà nước này kiểm soát của Kiev, sau đó đưa người dân Nga đến tái định cư. ISW lý giải Điện Kremlin có thể nuôi hy vọng. Biện pháp trên giúp họ nhanh chóng hợp nhất các vùng đã kiểm soát ở Ukraine với Nga về mọi mặt, bao gồm xã hội, hành chính, chính trị, kinh tế, qua đó hoàn thành các điều kiện để tách các lãnh thổ đó ra khỏi Ukraine. Giới chức Nga cũng nỗ lực giữ lấy bán đảo Crimea mà họ đã đơn phương sáp nhập vào năm 2014, bất chấp Kiev và phương Tây phản đối. Đồng thời chuẩn bị lực lượng đối phó cuộc phản công của Ukraine, bao gồm luân chuyển phương tiện chiến đấu và hệ thống pháo binh, ISW cho biết. Tuy nhiên, đó chỉ là những bình luận của Viện Nghiên cứu Chiến tranh. Như chúng tôi đưa tin, thời gian qua thì Nga vẫn tung những đòn đánh ác liệt sau khi lấy lại động lực chiến đấu. Phía Moscow có lúc cho rằng thông tin phản công chỉ là cách để Kiev làm lung lạc tinh thần binh sĩ Nga. Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu tin tưởng Moscow vẫn giành được ưu thế về số lượng trên chiến trường, vì nước này có nhiều máy bay, xe tăng, pháo binh và lính hơn Ukraine. Trong khi đó, vũ khí phương Tây vẫn ồ ạt đổ về mặt trận Ukraine sau khi Bộ trưởng Lực lượng Vũ trang Anh xác nhận Kiev đã có đạn uranium nghèo trong tay. Nga ngay lập tức cáo buộc phương Tây đang biến Ukraine thành bãi rác phóng xạ. Đại sứ quán Nga tại Anh hôm 26 tháng 4 đã mô tả quyết định gửi đạn uranium nghèo tới Ukraine của Anh là động thái đánh dấu sự leo thang toàn diện. Cơ quan đại diện ngoại giao Nga trong một tuyên bố nêu rõ những phát biểu của ông James Harper là một bằng chứng nghiệt ngã cho thấy sự tàn nhẫn của người Anh trong cuộc chiến ủy nhiệm mà chính họ gây ra ở Ukraine. Ông ấy cũng tuyên bố rằng London không giám sát việc triển khai và không có nghĩa vụ khắc phục hậu quả của việc sử dụng đạn uranium nghèo. Theo Đại sứ quán Nga, rõ ràng phương Tây không có ý định biến Ukraine trở thành một trường bắn chống lại quân đội Nga, mà còn là bãi chôn phóng xạ, tiềm tàng những hậu quả nghiêm trọng đối với sức khỏe của người dân và môi trường tại địa phương. Cơ quan Nga nhấn mạnh chính phủ Anh sẽ phải chịu trách nhiệm về việc vận chuyển, bàn giao đạn uranium nghèo cho lực lượng Ukraine và cả những tác động độc hại của loại đạn này. Trong một cuộc phỏng vấn với đài RT vào tuần trước, Đại sứ Nga tại Anh, ông Andrei Kelin cảnh báo đạn uranium nghèo sẽ gây ra điều khủng khiếp cho ít nhất 6 thế hệ. Thưa quý vị, chiến trường càng khốc liệt, Ukraine càng ra sức kêu gọi phương Tây hỗ trợ tiêm kích tiên tiến, đặc biệt là F-16 của Mỹ. Tuy nhiên, nhà phân tích về không chiến của Viện Nghiên cứu Quốc phòng và An ninh Hoàng gia Anh, RUSI, ông Justin Broad, cho rằng dù Kiev có được cấp F-16 đi chăng nữa, chúng cũng không thể trụ lâu trên chiến trường. Tại sao lại như vậy? Sputnik News dẫn phân tích của ông Broad cho biết, máy bay chiến đấu đa năng F-16 chỉ hoạt động tại các căn cứ không quân và đường băng đặc biệt, trong khi đó hầu hết sân bay của Ukraine đều ngắn và không đủ chất lượng để vận hành an toàn F-16. Vị chuyên gia cho biết sẽ mất nhiều thời gian và công sức để nâng cấp đường băng kiểu Liên Xô cũ của Ukraine trở nên đạt chuẩn để triển khai F-16, đồng thời có nhiều nguy cơ các mảnh vỡ từ vật thể lạ xâm nhập và làm hỏng động cơ của tiêm kích tiên tiến này. Chưa kể các hoạt động sửa chữa đường băng sẽ không thể lọt khỏi tầm ngắm của vệ tinh Nga. Ngoài ra, tất cả căn cứ không quân của Ukraine đều nằm trong tầm bắn của tên lửa đạn đạo và hành trình của Nga, nên Moscow rất dễ tiêu diệt các phi đội F-16 ở Ukraine. Kể từ khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt vào năm ngoái, Ukraine liên tục kêu gọi phương Tây chuyển giao số lượng vũ khí khổng lồ. Các nước phương Tây đã tặng chiến đấu cơ để thay thế phi đội MiG-29 và tiêm kích Su-27 đã suy yếu từ thời Liên Xô. Các nước phương Tây đến nay vẫn miễn cưỡng gửi máy bay phản lực cho Ukraine, ngoại trừ các nước thành viên NATO là Ba Lan và Slovakia. Hai nước này cam kết cấp cho Ukraine một số chiếc MiG-29 cũ hơn mà các phi công và thợ máy Ukraine đã thành thạo vận hành và bảo trì. Nga đã nhiều lần cảnh báo các nguồn viện trợ quân sự của Mỹ và các đồng minh kéo dài xung đột ở Ukraine. Bộ Ngoại giao Nga nhấn mạnh các nước NATO đang đùa với lửa khi cấp vũ khí cho Kiev. Mọi đoàn xe chở vũ khí tới Ukraine đều sẽ trở thành mục tiêu hợp pháp của lực lượng Nga. Quan chức về hưu của Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng LPR Andrei Maroko hôm 27 tháng 4 cho biết một nhóm gồm khoảng 100 lính đánh thuê nước ngoài đã đến khu vực phía đông vùng Kharkiv sát biên giới Nga, thông tin được TASS đăng tải cùng ngày. Quan chức LPR dẫn dữ liệu tình báo Nga cho biết khoảng 100 lính đánh thuê nước ngoài đã bị phát hiện đang di chuyển đến một khu dân cư sát biên giới Nga. Tất cả đều mặc trang phục quân sự cùng loại và trang bị vũ khí nhỏ M16 tiêu chuẩn NATO. Mỗi người đều đeo thêm ba lô lớn.
Ông Morocco lưu ý thêm, hầu hết lính đánh thuê giao tiếp bằng tiếng Anh, nhưng cũng có một nhóm khá đông nói tiếng Ba Lan. Trước đó, ông Morocco đã chia sẻ với TASS rằng nhóm trinh sát do lính đánh thuê nước ngoài điều khiển đã tham gia vào lực lượng quân sự Ukraine ở khu vực Kupiansk. Diễn biến khác đáng chú ý gần đây là cuộc điện đàm giữa Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Sau cuộc trao đổi, ông Zelensky cho biết ông Tập Cận Bình đã thể hiện sự ủng hộ dành cho sáng kiến Biển Đen và nỗ lực gia hạn thỏa thuận này, CNN đưa tin hôm 27 tháng 4. Tổng thống Ukraine cho biết Chủ tịch Trung Quốc đã thể hiện sự ủng hộ dành cho nỗ lực liên quan đến vấn đề nhân đạo của Kiev, đặc biệt là trong chương trình ngũ cốc. Xung đột xảy ra đã gây ra cuộc khủng hoảng lương thực, khiến người dân của nhiều quốc gia nghèo đối mặt với nạn đói. Cuộc điện đàm giữa hai nước diễn ra sau khi Nga đe dọa hủy bỏ sáng kiến ngũ cốc, cho phép xuất khẩu thực phẩm này từ các cảng của Ukraine ra thị trường thế giới một cách an toàn. Lực lượng Hải quân Ukraine hôm 26 tháng 4 đăng tải trên Facebook nội dung hành lang ngũ cốc Biển Đen một lần nữa bị Nga đình chỉ, nhưng không giải thích chi tiết. Có 4 tàu đã không thể rời khỏi cảng Ukraine, trong đó có một tàu chở quá cảnh, Hải quân của Kiev cho biết. Khi được yêu cầu bình luận về cuộc điện đàm giữa các lãnh đạo Trung Quốc và Ukraine, Điện Kremlin nói rằng Nga hoan nghênh mọi nỗ lực đưa xung đột sớm kết thúc. Dù vậy, thì Moscow vẫn kiên định đạt các mục tiêu đã đặt ra trong chiến dịch quân sự đặc biệt ở nước láng giềng, Reuters hôm 27 tháng 4 cho biết. Nói về quan hệ trắc trở giữa hai cường quốc quân sự Nga-Mỹ, Sputnik ngày 27 tháng 4 dẫn lời đại sứ Nga Anatoly Antonov nhận định phương Tây đang làm mọi cách để chiến tranh với Nga nổ ra ở châu Âu, nhưng dù chuyện gì xảy ra, Nga và Mỹ cũng nên duy trì các đường dây liên lạc. Theo đại sứ Nga Anatoly Antonov, phương Tây đang làm mọi cách để chiến tranh với Nga nổ ra ở châu Âu, đồng thời Washington muốn cuộc chiến đó cách xa Mỹ. Nhà ngoại giao cũng nói rằng các đường dây liên lạc giữa Nga và Mỹ nên được duy trì, cho dù điều gì xảy ra, và Moscow đang thực hiện điều đó. Đại sứ Nga tại Mỹ lưu ý thêm, phần lớn các vụ án hình sự chống lại Nga ở Mỹ đều có động cơ chính trị. Ông Anatoly Antonov tiết lộ Mỹ đang hối thúc hai người Nga bị giam giữ ở New York đạt thỏa thuận với bên công tố. Có nhiều ý kiến cho rằng họ nên đồng ý với các điều kiện của FBI hoặc các cơ quan đặc biệt khác để đồng ý về một số vấn đề. Và nếu họ thể hiện hành vi tốt thì họ có thể được tự do hoặc thời gian giam giữ được cắt giảm, ông Antonov nói. Theo nhà ngoại giao, Nga có thể gửi yêu cầu đến Bộ Ngoại giao Mỹ để chuyển một công dân Nga Anatoly Lekodimov đến một phòng giam khác ở New York do lo ngại an toàn. Anatoly Lekodimov đang bị giam giữ trong khu của những kẻ giết người và nghiện chất cấm. Ông ấy lo sợ về tính mạng của mình. Chúng tôi chắc chắn sẽ liên hệ với Bộ Ngoại giao Mỹ để yêu cầu chuyển ông ấy ra khỏi nơi đó, ông Antonov nói thêm. Được biết, Lekodimov là người sáng lập sàn giao dịch tiền điện tử Bizlato. Theo vị đại sứ, Nga định thực hiện các cuộc trao đổi tù nhân với Mỹ càng sớm càng tốt. Ông nói hiện có hơn 100 người Nga đang bị giam giữ ở Mỹ. Bộ trưởng Quốc phòng Hungary Krzysztof Szalai Bobronitsky lần đây đã có mặt tại cuộc gặp với những người đồng cấp từ 9 nước thành viên EU và NATO thuộc vùng Trung và Đông Âu, gọi là nhóm B9. Theo Sputnik ngày 27 tháng 4, ông đã kêu gọi các nước thận trọng với vấn đề mở rộng NATO. Bộ trưởng Quốc phòng Hungary cho biết Hungary ủng hộ chính sách của NATO trong việc mở rộng cánh cửa với các thành viên mới, nhưng vẫn kêu gọi các nước nên thận trọng. Các quyết định chỉ nên được đưa ra nếu các nước thực hiện đầy đủ mọi điều kiện, cũng như có sự đồng thuận của các thành viên NATO. Ông nói thêm, Liên minh châu Âu cũng đang đóng vai trò ngày càng quan trọng trong lĩnh vực an ninh quốc phòng. Hungary quan tâm đến một EU phát triển dựa trên các quốc gia vững mạnh. Theo Sputnik, vị quan chức Hungary cũng nhắc lại tầm quan trọng của việc chống làn sóng di cư bất hợp pháp từ phía Nam và kêu gọi các nước Tây Ban Căng hỗ trợ thêm. Bên cạnh đó, ông nhắc lại rằng Hungary đóng một vai trò quan trọng trong việc củng cố cánh phía đông của NATO và phân bổ 2% GDP cho chi tiêu quốc phòng trước thời hạn 1 năm. Vào giữa tháng 7, Bộ trưởng Hungary cho biết ông đã đưa ra chỉ thị tăng cường khả năng sẵn sàng chiến đấu của lực lượng vũ trang và tiến hành các cuộc tập trận chuyên sâu ở các vùng khác nhau của đất nước giữa lúc diễn ra xung đột ở Ukraine. Trước đó, Thủ tướng Hungary Viktor Orbán cho biết Budapest hiện cần tăng cường khả năng quân sự của đất nước. Theo nhà lãnh đạo, một lực lượng quân đội mạnh mới có thể đảm bảo an ninh quốc gia, và Hungary sẽ tập trung vào việc củng cố quân đội trong thập kỷ tới, vì các nước châu Âu không thể chỉ dựa vào Mỹ để phòng thủ. Kể từ khi xung đột nổ ra ở Ukraine, Hungary liên tục phản đối các biện pháp trừng phạt đối với nguồn năng lượng Nga, cũng như việc vận chuyển vũ khí tới Ukraine. Tháng 3 năm 2022, Quốc hội Hungary ra sắc lệnh cấm vận chuyển vũ khí cho Ukraine từ lãnh thổ nước này. Chuyển sang tình hình các khu vực khác, Tổng thống Hàn Quốc đang có chuyến công du tới Mỹ. Đây là chuyến thăm cấp nhà nước đầu tiên tới Mỹ của một lãnh đạo Hàn Quốc sau 12 năm. Trong một tuyên bố chung đưa ra hôm 26 tháng 4, Tổng thống Mỹ Joe Biden và người đồng cấp Hàn Quốc Yoon Suk Yeol nhấn mạnh về tầm quan trọng của hòa bình ở eo biển Đài Loan.
Các nhà lãnh đạo nhắc lại rằng hòa bình và ổn định khu vực là yếu tố không thể thiếu của an ninh và thịnh vượng trong khu vực, đồng thời phản đối bất kỳ nỗ lực đơn phương nào nhằm thay đổi hiện trạng ở Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Theo Taiwan News, hai vị tổng thống cũng cam kết duy trì tự do hàng hải và thương mại ở Biển Đông và hơn thế theo Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển. Cùng nhau, chúng ta sẽ tăng cường hợp tác toàn cầu, hợp tác khu vực và mở rộng quan hệ song phương trong suốt 70 năm tới của Liên minh để đối mặt với các thách thức khó khăn nhất của thế kỷ 21. Taiwan News trích tuyên bố chung của hai nhà lãnh đạo Mỹ-Hàn. Bên cạnh đó, hai vị tổng thống cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của hợp tác ba bên Mỹ-Nhật-Hàn, dựa trên các giá trị chung, sự đổi mới và mục tiêu chung là thịnh vượng và an ninh. Tổng thống Hàn Quốc đã đến Mỹ cho chuyến thăm cấp nhà nước nhằm kỷ niệm 70 năm quan hệ đối tác Mỹ-Hàn. Trong một cuộc phỏng vấn với Reuters, ông Yoon Suk Yeol cho rằng vấn đề Đài Loan không chỉ đơn giản là vấn đề giữa Trung Quốc và Đài Loan, mà là vấn đề toàn cầu như vấn đề Triều Tiên. Ông nói căng thẳng trên eo biển Đài Loan xảy ra do những nỗ lực thay đổi hiện trạng bằng vũ lực và chúng tôi cùng cộng đồng quốc tế hoàn toàn phản đối những thay đổi như vậy. Cũng nói về hòn đảo hơn 23 triệu dân, Cơ quan Phòng vệ Đài Loan ngày 27 tháng 4 thông báo đã theo dõi 12 máy bay quân sự và 4 tàu hải quân Trung Quốc hoạt động quanh hòn đảo trong khoảng 24 giờ từ 6 giờ sáng ngày 26 tháng 4. Taiwan News trích thông báo của Cơ quan Phòng vệ Đài Loan cho hay, trong số máy bay bị phát hiện, 5 chiếc đã vượt qua đường trung tuyến hoặc đi vào khu vực phía tây nam của vùng nhận dạng phòng không Aegis của Đài Loan. Các máy bay đi vào vùng Aegis bao gồm một chiếc Sukhoi Su-30, một trinh sát cơ chiến thuật Y-8, một máy bay tác chiến chống ngầm, một trực thăng K-28 và một máy bay không người lái Quý Châu WZ-7. Cơ quan Phòng vệ Đài Loan cho biết họ đã theo dõi tình hình và phản ứng bằng cách điều máy bay tuần tra chiến đấu cũng như điều động tàu hải quân và triển khai hệ thống tên lửa phòng không. Một thông tin đáng chú ý khác, đài CNA đưa tin một phái đoàn gồm đại diện của 25 công ty vũ khí của Mỹ dự kiến sẽ đến đảo Đài Loan vào ngày 2 tháng 5, mục đích nhằm tham dự một diễn đàn công nghiệp quốc phòng. CNA trích nguồn thạo tin cho biết phái đoàn sẽ tổ chức các cuộc hội thảo và đến thăm Cơ quan Phòng vệ Đài Loan, Viện Khoa học và Công nghệ Chung-Shan, cũng như các công ty an ninh mạng. Phái đoàn cũng sẽ gặp các nhà sản xuất máy bay không người lái của Đài Loan để thảo luận về cách củng cố sức mạnh của loại khí tài này. Ngoài ra, vấn đề hậu cần quân sự và đạn dược cũng sẽ được thảo luận. Theo CNA, phái đoàn là nhóm cung cấp vũ khí lớn nhất của Mỹ đến thăm Đài Loan kể từ năm 2019. Liên quan đến lò lửa bán đảo Triều Tiên, Mỹ vào hôm 26 tháng 4 đã cam kết cung cấp cho Hàn Quốc những chi tiết rõ ràng và sâu sắc hơn về kế hoạch hạt nhân của nước này đối với bất kỳ cuộc xung đột nào với Triều Tiên, trong bối cảnh lo ngại của Washington và Seoul về kho tên lửa và vũ khí hạt nhân của Bình Nhưỡng đang ngày càng gia tăng. Kế hoạch bao gồm một cam kết mới của Seoul rằng sẽ không theo đuổi việc phát triển bom hạt nhân của riêng mình. Tại cuộc họp báo chung, ông Yoon cho biết ông và Tổng thống Mỹ Joe Biden đã đồng ý về việc đưa ra các biện pháp tăng cường khả năng phòng thủ của Hàn Quốc nhằm đối phó với mối đe dọa từ Triều Tiên. Ông Yoon nói hai nước đã đồng ý tiến hành các cuộc tham vấn song phương ngay lập tức nếu Triều Tiên tấn công hạt nhân và hứa sẽ đáp trả nhanh chóng, áp đảo một cách dứt khoát thông qua cách sử dụng toàn bộ lực lượng của Liên minh, bao gồm cả vũ khí hạt nhân của Mỹ. Ông Biden đã nhắc lại rằng lời đề nghị của Mỹ dành cho Triều Tiên liên quan đến các cuộc đàm phán về các chương trình hạt nhân và tên lửa của nước này đã bị Triều Tiên phớt lờ. Phái đoàn của Triều Tiên tại Liên Hợp Quốc chưa phản hồi bình luận trên. Các chương trình vũ khí tiến bộ nhanh chóng của Triều Tiên, bao gồm tên lửa đạn đạo có thể vươn tới các thành phố của Mỹ, đã đặt ra câu hỏi về việc liệu Washington có đang thực sự sử dụng vũ khí hạt nhân của mình để bảo vệ Hàn Quốc một cách chắc chắn hay không. Các cuộc khảo sát ý kiến ở Hàn Quốc cho thấy đa số người dân đều muốn Seoul sở hữu bom hạt nhân của riêng mình. Động thái này đã bị Washington phản đối. Các quan chức Mỹ cho biết theo tuyên bố Washington mới, Mỹ sẽ cung cấp cho Seoul những vấn đề chi tiết trong kế hoạch dự phòng của Mỹ nhằm ngăn chặn và ứng phó với bất kỳ sự cố hạt nhân nào trong khu vực thông qua nhóm tư vấn hạt nhân Mỹ-Hàn. Các quan chức Mỹ cho biết Washington cũng sẽ triển khai một tàu ngầm mang tên lửa đạn đạo tới Hàn Quốc. Đây sẽ là lần đầu tiên triển khai kể từ những năm 1980. Nhưng ông Biden nói rõ rằng Mỹ sẽ không đặt vũ khí hạt nhân trên lãnh thổ Hàn Quốc. Ở điểm nóng khác, Ngoại trưởng Pháp Catherine Colonna đã bắt đầu chuyến thăm Azerbaijan và sẽ có cuộc đối thoại với Tổng thống Ilham Aliyev và để kéo giảm căng thẳng giữa quốc gia Tây Á này và nước láng giềng Armenia, France 24 hôm 27 tháng 4 đưa tin. Quan hệ giữa Azerbaijan và Armenia đã đóng băng suốt nhiều thập kỷ do tranh chấp lãnh thổ ở vùng Nagorno-Karabakh. Chuyến đi của bà Colonna diễn ra giữa lúc các quốc gia phương Tây và Nga đều cáo buộc Azerbaijan vi phạm lệnh ngừng bắn để chấm dứt xung đột với Armenia vào năm 2020, thỏa thuận trên do Moscow làm trung gian. Căng thẳng tái diễn trong tuần này với việc Azerbaijan thiết lập một trạm kiểm soát ở tuyến đường duy nhất nối Armenia và Karabakh.
Ngoại trưởng Pháp sẽ hội đàm với Tổng thống Aliyev, lãnh đạo lâu năm của Azerbaijan, và người đồng cấp Jehun Bayramov. Pháp trong những tháng gần đây đã nỗ lực hòa giải, kéo giảm căng thẳng trong khu vực Tây Á, giữa lúc Nga đang phải chú tâm vào xung đột giữa nước này và Ukraine. Một nguồn tin ngoại giao của Pháp cho biết chuyến thăm của bà Colonna là quan trọng, nhưng lại diễn ra trong bối cảnh cực kỳ căng thẳng do quan hệ giữa Paris và nước chủ nhà đã trở nên trắc trở trong những tháng gần đây. Sau chuyến thăm Azerbaijan, Ngoại trưởng Colonna sẽ đến Armenia trước khi đến thăm Georgia vào ngày mai 28 tháng 4. Chuyển sang những tin tức kinh tế và an sinh xã hội. Tại Singapore, Reuters hôm 27 tháng 4 cho biết nước này đã tăng thuế đối với hoạt động mua bán bất động sản tư nhân. Quyết định đột ngột trên được công bố vào hôm 26 tháng 4. Trong tuyên bố mới, thì chính phủ Singapore cũng tăng gấp đôi thuế trước bạ đối với người nước ngoài lên đến 60%. Thông báo chung từ Bộ Tài chính, Bộ Phát triển Quốc gia và Ngân hàng Trung ương Singapore cho biết thuế trước bạ áp dụng với công dân và thường trú nhân của Singapore sẽ tăng, nhưng mức tăng thấp hơn đối với người nước ngoài. Khoản tăng này cũng chỉ được tính vào bất động sản thứ hai và các tài sản tiếp theo của họ. Giá mua và thuê bất động sản ở Singapore đã tăng liên tục trong những năm gần đây do dịch Covid-19, làm gián đoạn các dự án xây dựng. Thị trường địa ốc ở Singapore là thị trường đầu tư an toàn cho những người nước ngoài giàu có. Do đó, giới chức nước này luôn theo dõi chặt chẽ để đảm bảo giữ giá nhà ở mức phải chăng cho người dân và phù hợp với nền tảng kinh tế. Cổ phiếu các công ty bất động sản ở Singapore bao gồm tập đoàn UOL và Phát triển thành phố đã giảm vào ngày 27 tháng 4 sau thông báo trên. Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ngày 27 tháng 4 sẽ tổ chức bỏ phiếu phản đối lệnh cấm phụ nữ Afghanistan làm việc cho cơ sở Liên Hợp Quốc đặt tại nước này, đồng thời kêu gọi chính quyền Taliban nhanh chóng đảo ngược cuộc đàn áp quyền của phụ nữ và trẻ em gái. Theo Reuters, Liên Hợp Quốc sẽ bỏ phiếu cho dự thảo nghị quyết do UAE và Nhật Bản soạn thảo. Dự thảo mô tả lệnh cấm của Taliban là điều chưa từng thấy trong lịch sử Liên Hợp Quốc, đồng thời nhấn mạnh vai trò quan trọng của phụ nữ trong xã hội Afghanistan. Tài liệu cũng cho rằng lệnh cấm làm suy yếu nhân quyền và nguyên tắc nhân đạo. Đại sứ UAE tại Liên Hợp Quốc Lana Nushbek cho biết là lệnh hạn chế có thể đe dọa toàn bộ hoạt động của Liên Hợp Quốc ở Afghanistan và Hội đồng Bảo an không thể im lặng. Nhiều vấn đề còn tồn tại ở Afghanistan và cần được giải quyết. Tuy nhiên rõ ràng không có phụ nữ, tình hình thảm khốc ở quốc gia Nam Á không thể được giải quyết một cách triệt để và lâu dài, bà Lana Nushbek nói. Được biết, cuộc bỏ phiếu nói trên diễn ra trước cuộc họp quốc tế dự kiến diễn ra ở Doha vào ngày mùng 1 đến mùng 2 tháng 5 về vấn đề Afghanistan. Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres sẽ họp kín với đặc phái viên nhiều nước về vấn đề Afghanistan để tìm ra cách giải quyết hiệu quả ứng phó với Taliban. Hồi đầu tháng này, Taliban đã bắt đầu cấm phụ nữ Afghanistan làm việc cho Liên Hợp Quốc. Tháng 12 năm ngoái, chính quyền Taliban cũng không cho phép phụ nữ làm việc trong các nhóm gây quỹ nhân đạo. Kể từ khi giành lại quyền lực từ chính quyền do phương Tây hậu thuẫn vào năm 2001, Taliban đã thắt chặt kiểm soát phụ nữ trong các hoạt động cộng đồng, bao gồm ngăn cản phụ nữ học đại học và đóng các trường trung học dành cho nữ sinh. Taliban khẳng định họ tôn trọng quyền phụ nữ dựa theo luật Hồi giáo hà khắc. Giới chức Taliban nhấn mạnh các quyết định về việc phụ nữ có được tham gia công tác viện trợ hay không là vấn đề nội bộ của Afghanistan. Được biết, dự thảo cũng công nhận sự cần thiết của việc đối phó đối với những thách thức trong nền kinh tế Afghanistan, bao gồm sử dụng tài sản thuộc về Ngân hàng Trung ương Afghanistan vì lợi ích người dân nước này. Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus hôm 26 tháng 4 cảnh báo là tình trạng bùng phát dịch bệnh và thiếu dịch vụ chăm sóc cần thiết giữa lúc xung đột tiếp diễn có thể khiến thêm nhiều người Sudan thiệt mạng, thông tin được Reuters đăng tải. Cụ thể, ông Tedros nói, ngoài số người thiệt mạng và bị thương do xung đột, WHO dự đoán sẽ còn rất nhiều người Sudan qua đời do dịch bệnh bùng phát, thiếu thốn thức ăn, nước uống. Trong khi đó, dịch vụ chăm sóc y tế cần thiết bị gián đoạn, đơn cử người dân không thể được tiêm chủng. Được biết, giao tranh đã bùng phát giữa quân đội Sudan và lực lượng bán quân sự hỗ trợ nhanh RSF. Theo số liệu mới nhất của WHO, xung đột đã khiến ít nhất 459 người thiệt mạng, hơn 4.000 người bị thương. Các cuộc đụng độ tiếp diễn bất chấp thỏa thuận ngừng bắn kéo dài 3 ngày. Ông Tedros nói thêm, WHO ước tính khoảng 25% số người thiệt mạng trong trường hợp có thể được cứu sống nếu được sơ cứu cơ bản. Tuy nhiên, giữa bối cảnh hiện tại, nhân viên y tế, y tá và bác sĩ không thể tiếp cận người bị thương. Mike Ryan, người đứng đầu chương trình y tế khẩn cấp của WHO nhấn mạnh, tình trạng thiếu nước sạch và vaccine cùng các vấn đề vệ sinh là những yếu tố gây nhiều rủi ro nhất cho sức khỏe mọi người giữa xung đột dữ dội. Liên quan đến Haiti, trong cuộc họp Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc hôm 26 tháng 4, Liên Hợp Quốc cho biết tỷ lệ tội phạm ở quốc gia vùng Caribe đã tăng gấp đôi vào năm ngoái, thông tin được Reuters đăng tải. Đặc phái viên của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc về vấn đề Haiti, Maria Isabel Salvador cho biết, bạo lực băng đảng đã gia tăng ở mức báo động. Người dân Haiti phải tự cứu lấy mình do cảnh sát ít có mặt xử lý tình hình.
Ngoại trưởng Haiti Jean-Victor Genius thông tin thêm, các băng đảng tăng cường tấn công cực đoan, phá hoại, bắt cóc, trộm cắp, ám sát, đồng thời kêu gọi Liên Hợp Quốc giúp đỡ. Do cuộc xung đột, 4,9 triệu người dân Haiti đối mặt với tình trạng mất an ninh lương thực và khoảng nửa dân số sống dưới mức nghèo khổ. Các băng đảng ở Haiti đã lộng hành và táo tợn hơn kể từ khi Tổng thống Jovenel Moïse bị ám sát vào năm 2001. Người dân bị mắc kẹt trong bối cảnh hỗn loạn, hầu hết đất nước đã rơi vào tình trạng vô luật pháp. Tình hình an ninh trở nên tồi tệ hơn trong những tháng gần đây khi các cuộc đấu súng giữa băng đảng và cảnh sát diễn ra mỗi ngày, khiến cho hàng trăm người thiệt mạng, hàng ngàn người phải sơ tán. Các nhóm tội phạm đã kiểm soát 80% khu vực đô thị Port-au-Prince. Có khoảng 200 băng đảng hoạt động tại đây. Chính phủ Haiti và giới chức cấp cao của Liên Hợp Quốc đã kêu gọi thành lập lực lượng quốc tế hỗ trợ cảnh sát Haiti chống lại các băng đảng. Chuyển sang tin tức liên quan đến thiên tai. Thưa quý vị, hôm 26 tháng 4, bão mạnh đã càn quét bang Florida, Mỹ, kéo theo mưa đá và gió dữ dội ở biển Vero. Vào tối ngày 26 tháng 4, giới chức Florida đã cảnh báo nguy cơ sấm sét nguy hiểm xảy ra nhiều nơi của bang, đồng thời mưa đá và gió mạnh có thể phá hủy tài sản người dân. Theo phương tiện truyền thông địa phương, nhiều hộ gia đình đã mất điện, chưa có ghi nhận về trường hợp tử vong hoặc bị thương nặng. Được biết, chỉ 2 tuần trước, bang Florida cũng đã oằn mình trong mưa bão khi thành phố Fort Lauderdale hứng chịu lượng mưa gần 300 mm chỉ trong vài giờ và gây ngập lụt. Hoạt động tại các sân bay và đường sắt bị gián đoạn nghiêm trọng. Cũng liên quan đến Mỹ, Reuters hôm 27 tháng 4 đưa tin các thành phố dọc theo sông Mississippi đã hứng chịu lũ lụt sau khi tuyết tan. Trận lũ diễn ra vào hôm 25 tháng 4, các cảnh quay ở thành phố Fountain, tiểu bang Wisconsin cho thấy các công viên và tuyến phố ngập trong nước lũ. Trong khi đó, ở thị trấn Champollion, các biển báo đề phòng lũ quét đã được treo ở khu bảo tồn động vật hoang dã quốc gia. Ở thành phố Dubuque, bang Iowa, nước lũ đã chảy vào khu vực nhà dân. Truyền thông địa phương cho biết chính quyền đã phong tỏa một số tuyến đường để kiểm soát lũ. Mực nước ở sông Mississippi dự kiến sẽ đạt mức kỷ lục trong năm nay sau khi bão tuyết quét qua các khu vực phía đông nước Mỹ vào mùa đông. Hôm 26 tháng 4, giới chức Tây Ban Nha đã cứu các loài cá bản địa do con sông mà chúng đang sống bị khô hạn. Ở thời gian gần đây, Madrid phải hứng chịu nhiệt độ cao bất thường. Cơ quan khí tượng Tây Ban Nha giải thích đó là hậu quả của biến đổi khí hậu. Reuters ghi nhận ở thành phố Đông Bắc Girona, giới chức Tây Ban Nha sử dụng các dụng cụ có mức điện thấp để khiến cá ở sông Onia bất tỉnh. Sau đó đặt chúng vào trong túi nhựa và chuyển đến sông Tê, cách đó 10 km, nơi có mực nước cao hơn đáng kể. Họ chỉ chuyển các loại cá đặc hữu của sông Onia, trong khi đó các loài du nhập đã bị tiêu hủy. Tây Ban Nha đã trải qua 36 tháng liên tiếp có lượng mưa dưới mức trung bình. Các hồ chứa hiện chỉ đạt mức 50% sức chứa. Tuy nhiên ở vùng đông bắc của Catalonia và vùng phía nam của Andalusia, mức nước đã xuống xấp xỉ 22%. Tháng trước, hồ chứa Shaw, cách thành phố Barcelona 100 km về phía bắc, chỉ đạt 10% sức chứa. Các thuyền đã bắt được hàng tấn cá ở đây. Trong báo cáo thường niên cơ quan về biến đổi khí hậu, Copernicus của EU cho biết, vào năm 2022, phía Nam châu Âu đã trải qua thời gian dài kỷ lục đối mặt với nền nhiệt cao. Thưa quý vị, ở tuyến phố Hama thuộc thủ đô Damascus, Syria, hương thơm truyền thống và có phần Tây phương tỏa ra từ một cửa hàng nước hoa nhỏ, thu hút không ít khách qua đường. Chủ cửa hàng, ông Mazen Jacour, đã nỗ lực theo đuổi đam mê của mình, dẫu gặp muôn vàn khó khăn. Ông Mazen Jacour, 40 tuổi, đã làm việc trong lĩnh vực nước hoa từ khi còn là cậu bé. Ông từng ghé cửa hàng của bố và ông nội mình, xem và học cách họ tạo ra những sản phẩm tốt nhất với công thức đặc biệt từ dầu, nước cất và cồn. Từ khi xung đột bùng nổ khắp Syria, công việc của ông Jacour cũng bị ảnh hưởng. Do đó, khó nhập khẩu dầu và chi phí chiết xuất tinh dầu đắt đỏ hơn. Cuộc suy thoái kinh tế ở Syria trong 2 năm qua đã tạo thêm gánh nặng. Để tiết kiệm chi phí, ông Jacour đã phải tự chế tạo thiết bị để chiết xuất tinh dầu làm nước hoa. Ông giải thích đây là sản phẩm nội địa, do chính người Syria tạo nên. Chúng tôi cố gắng tránh lãng phí dầu bằng cách chiết xuất nhiều nhất có thể. Sau đó Syria đã đối mặt với khủng hoảng năng lượng. Công việc sản xuất nước hoa thêm khó khăn do công cụ chiết xuất dầu chạy bằng điện. Mặc cho vô số trở ngại, ông Jacour vẫn tin rằng ông có thể cạnh tranh trên thị trường chế tạo nước hoa. Ông Jacour nói các đối thủ của tôi không thể chế tạo ra những sản phẩm mới, hầu như họ chỉ làm một cách dập khuôn như pha tinh dầu, nước cất và cồn để tạo ra nước hoa, nhưng đó không phải là sản phẩm thủ công. Nghệ nhân chia sẻ thêm, chúng tôi muốn cạnh tranh với các công ty quốc tế nhưng bằng cách nào? Các thiết bị làm nước hoa của chúng tôi đã được cải tiến. Nhờ đó tôi có thể đạt được các nốt hương của từng loại nước hoa. Gina Sharp, một khách hàng của ông Jacour, bày tỏ hài lòng. Nước hoa của ông Jacour có giá thành hợp lý và chất lượng xuất sắc. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.